Hello, my name is Mai Hương from Học Mãi Education System. Welcome to our new series, English for Grade 10. Xin chào tất cả các con. Hôm nay cô rất vui mừng được gặp lại các con trong khóa học mới của hocmai.vn, khóa học tiếng Anh 10 cơ bản. In this series, we will cover all the topics in the textbooks of English for Grade 10, and for each of the topic, we will have 4 lessons. Lesson number 1, we will learn about vocabulary and reading. Lesson 2, we will study speaking and listening activities. And lesson number 3, we focus on grammar and some language functions. And lessons number 4, we learn how to write. The writing skill will be included. And besides the videos, I will send you some documents on supplementary exercises and the tests for the course. Như vậy là khóa học của chúng ta bao gồm tất cả 16 topics, 16 chủ đề của từ vựng ở trong sách tiếng Anh 10, và mỗi một unit của cô bao gồm 4 video. Video thứ nhất chúng ta sẽ học về vocabulary and learning, tức là mình sẽ tìm hiểu về từ vựng cũng như là các cái bài reading ở trong sách. Video thứ hai chúng ta sẽ học về các speaking và listening activities, các cái hoạt động liên quan đến nghe và nói. Video thứ ba chúng ta sẽ học về language focus, tất cả những cái phần pronunciation và grammar của bài đó. Và tiết học thứ tư chúng ta sẽ học về writing, tất cả các bài writing và skills liên quan đến writing. Kèm với khóa học của cô thì cô sẽ gửi kèm cho các bạn các tài liệu liên quan đến mỗi một unit, các tài liệu liên quan đến test 15 phút test một tiết, cũng như là các bài ôn tập cuối học kỳ 1 và cuối học kỳ 2. Okay, so this is all for the structure of the new English for grade 10. So I hope that you will have a good time studying with me. So let's start with lesson number 1. Are you ready? Let's get started. Lesson 1. A day in the life of. Chúng ta sẽ học bài tiết học thứ nhất, Unit 1 của bài số 1, đó là A day in the life of, tức là một ngày trong cuộc sống của một người nào đó, đúng không ạ? Tiết học thứ nhất chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vocabulary and reading và một bài reading liên quan đến câu chuyện của một bác nông dân. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhé. Trước khi đi vào bài reading, cô muốn hỏi là mỗi một ngày thì chúng ta sẽ bắt đầu làm những việc gì? So what do you usually do in a day? So usually, as for me, I wake up at 6:30 in the morning, and then I spend about 15 minutes to use my FaceTime at 7 a.m. before I get started for school. And then at 1 p.m., I take a short nap after lessons. Of course, I'm a teacher. So I have a lot of things in my schedule. I do a lot of things as my routine. So that is in the day of me, Miss Hương. Okay? Như vậy một ngày của chúng ta bắt đầu bằng những hoạt động gì? Đối với cô là một giáo viên thì cô có rất nhiều hoạt động trong ngày. Và hoạt động đầu tiên cô làm đó là thức dậy vào lúc 6:30, đúng nhỉ? Và lúc 7 giờ sáng thì trước khi đi làm là cô sẽ dành một chút thời gian khoảng 15 phút để cô theo dõi các tin tức trên Facebook cũng như là những tin nhắn nếu như mà có ai đó nhắn, đúng không ạ? 1 giờ trưa sẽ là nghỉ trưa, và sau đó là các hoạt động tiếp theo. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy các cái mốc thời gian khá là nhiều. Như vậy tất cả những cái hoạt động mà chúng ta thấy xảy ra trong ngày thì người ta gọi là routines. So routines are something you do repeatedly every day, là những thứ mà chúng ta làm hàng ngày và lặp đi lặp lại, đúng không nhỉ? Như vậy chúng ta sẽ cùng tìm hiểu a day in the life of someone you still not know, right? So vocabulary needed for this reading will be. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu các cái từ vựng liên quan đến bài đã nhé. Thứ nhất là có một số cấu trúc về phrasal verb. Ở đây trong bài đọc chúng ta sẽ thấy đó là go off. To go off, that means to make a loud noise. Tức là động từ go off là một phrasal verb nên nó có rất là nhiều nghĩa. Riêng đối với trường hợp trong bài này thì có nghĩa là make a loud noise, tức là đổ chuông, đúng không ạ? Đổ chuông. Và cái cụm từ ở trong bài chúng ta thấy xuất hiện đó là the alarm goes off at 4:30, tức là chuông báo thức kêu vào lúc 4:30 buổi sáng. And it can have another meanings. Some several meanings you can refer to. Một số nghĩa khác của động từ go off, nó có thể có nghĩa là stop working, tức là mình dừng công việc gì đó lại,
hoặc là to explode, tức là mình bị nổ hoặc là bom nổ đấy, stop working tức là dừng cái công việc gì đó lại, hoặc là nổ. Và cô mở ngoặc đó là bom, tức là phát ra một tiếng kêu rất là lớn. Như vậy đối với phrasal verb chúng ta thấy là tùy trong từng câu và tùy trong từng situation thì nó có các cái cụm nghĩa khác nhau. Okay, and next we can have some verbs related to the farmers and the field. Chúng ta có một số cụm từ và những động từ liên quan đến người nông dân và các hoạt động ở trên cánh đồng. Cô thấy có động từ đầu tiên là động từ to lead, chúng ta rất hay là dùng lead the group. Ở đây là lead the buffalo, tức là dắt trâu đi, tức là kiểu người nông dân đi trước và dắt theo con trâu, đúng không ạ? Lead the buffalo, dắt trâu ra đồng chẳng hạn, dắt trâu đi. Cô phiên âm ở đây nhé. Bạn nào đã theo dõi khóa tiếng Anh 9, cô đã giới thiệu rất là kỹ về phonetic symbol. Chúng ta đã biết cách đọc phiên âm Á này, buff, fur, buffer, và đây là nguyên âm đôi o, như vậy mình sẽ đọc là buffalo, con trâu. Lead the buffalo. Okay. Động từ plow chúng ta cũng đã gặp trong sách tiếng Anh 9 rồi. Plow là động từ gì nhỉ? Cày ruộng, đúng không? Cày ruộng, plow. And harrow, harrow là bừa, cày bừa đấy, đúng không ạ? Tức là mình hiểu là một cái hành động, cái việc làm mà các bác nông dân hay làm, và cái con trâu chúng ta thường thấy trên cánh đồng. Những cái việc này là thông thường là liên quan đến người nông dân, đúng không ạ? Plot of land là một cái mảnh đất nào đó. Plot, chúng ta thấy plot là một cái điểm, đúng không ạ? Là land là đất đai. Vậy mình dịch ở đây là mảnh đất. Chúng ta cùng đọc lại cho cô các từ đã nhé. The first one, go off. Go off. Lead the buffalo. Lead the buffalo. Plow. Plow. Harrow. Harrow. Plot of land. Plot of land. Okay, let's move on to some other words. So the next word is fellow. Fellows is an adjective to describe someone you know very well, or usually the same age and the same interest. Fellow là một tính từ miêu tả một số người cùng tuổi với chúng ta và cùng sở thích, đúng không? Tức là hội, kiểu như là mình gọi là bạn bè đồng lứa, đúng không? And peasant, fellow là bạn đồng lứa. Fellow, it's like my fellow teacher. Fellow teacher is a group of teachers who have the same age as me, and maybe we share the same interests. Okay. Peasant. Peasant is a word to describe like the farmer. Yes, the farmer, but sounds like the farmer. Nó giống như là từ nông dân. Peasant. Peasant là người nông dân. Nhưng mà cái từ peasant này thì người ta dùng mang tính chất là formal hơn, tức là trang trọng hơn, đó. Peasant. Peasant. Okay. Next we have local tobacco. Local tobacco. Local là thuộc về địa phương. Tobacco là thuốc lá địa phương. Ở Việt Nam mình đang đề cập đến Việt Nam, như vậy địa phương ở đây ngầm chỉ là Việt Nam. Và Việt Nam có một cái đặc trưng, một cái loại thuốc lá đặc trưng, đó là mình gọi là dùng với điếu cày đó, là thuốc Lào. Chỉ có Việt Nam có thôi. Người ta gọi là local tobacco. Còn bình thường thì người ta gọi là cigarette, là thuốc lá, đúng không ạ? Ở đây là local, I mean in Vietnam, we just use in Vietnam tobacco, thuốc Lào. Và người nước ngoài đến Việt Nam, người ta rất là thấy thú vị về cái hình thức này. Nhưng mà cô có xem một cái video mới chia sẻ trên YouTube, thì là có một người nước ngoài hút cái thuốc Lào và đã bị say và bị ngả ngay ra. Okay, so tobacco is cigarette, one kind of cigarette. The verb to repair, and here we have repair the banks of our plot of land. Trong bài có cụm từ liên quan đến động từ sửa chữa. To repair là sửa chữa. Và ở trong bài đọc ta thấy là người ta sửa cái gì đó. The banks of our plot of land. Banks là cái bờ. Đây là bờ, không phải ngân hàng nhé. Banks là bờ như kiểu bank river, bờ sông. Đây là sửa ở cái bờ, ở cái mảnh đất, đúng không ạ? To repair, sửa chữa. You can repair a lot of things. Ngoài repair mình có thể dùng động từ fix, đúng nhỉ? Fix có nghĩa là sửa chữa. Or to mend something.
đều là các động từ synonym cùng nghĩa, chúng ta có thể dùng thay thế. And pump water, xả nước, động từ xả nước, pump. And sometimes we do the transplanting. The transplant là cấy ghép. Do the transplant mình dịch là cấy lúa. Tức là có những cây lúa nhỏ đúng không ạ? Người ta phải cắm xuống dưới mặt đất, gọi là do the transplanting. And crop is the season. Season for gathering. Season for gathering the rice. Đúng không ạ? Season mình gọi là vụ mùa. Crop, vụ mùa, và mỗi một năm thì có cái thời điểm vụ mùa, người nông dân rất là vất vả, phải thu hoạch rất là nhiều đúng không ạ? And we have to be contented with something. Contented, that means you are happy and satisfied with something. And so the meaning is, mình dịch là gì ạ? Hài lòng. Hài lòng với cái gì đó, hoặc là mình vui với cái gì đó. Mình dùng to be contented with. Thay vì dùng happy, chúng ta có thể dùng contented. Satisfied with something, content. Okay, chúng ta đọc lại nhé. The first one here we have fellow. Không biết cô chỉ này mình có nhìn thấy không? Chắc không nhìn thấy. Okay. Fellow. Peasant. Tobacco. Local tobacco. Repair. Repair the banks of our plot of land. Pump water. Do the transplanting. Crop. Contented with. Okay. Chúng ta chuyển sang một số từ khác. Unit 1. A day in the life of. Reading. The alarm goes off at 4:30. I get up and go down to the kitchen to boil some water for my morning tea. I drink several cups of tea, have a quick breakfast, and then lead the buffalo to the field. It takes me 45 minutes to get ready. I leave the house at 5:15 and arrive in the field at exactly 5:30. I plow and harrow my plot of land, and at 7:45 I take a short rest. During my break, I often drink tea with my fellow peasants and smoke local tobacco. I continue to work from 8:15 till 10:30. Then I go home, take a short rest, and have lunch with my family at 11:30. After lunch, I usually take an hour's rest. At 2:30 in the afternoon, we go to the field again. We repair the banks of our plot of land. Then my husband pumps water into it while I do the transplanting. We work for about 2 hours before we take a rest. We finish out our work at 6 p.m. We have dinner at about 7 p.m. Then we watch TV and go to bed at about 10 p.m. Sometimes we go and see our neighbors for a cup of tea. We chat about our work, our children, and our plans for the next crop. Although it's a long day for us, we are contented with what we do. We love working, and we love our children. Okay, so we just listened to a short tape script about the reading. So we come to the task of how to deal with the reading text. Okay, như vậy là chúng ta vừa nghe xong cái phần reading của cái bài Unit 1 đúng không ạ? Chúng ta thấy một cái bài reading rất là ngắn, người ta kể về các hoạt động hàng ngày, và sau đây chúng ta sẽ cùng tìm hiểu các cái bài tập nhỏ liên quan đến phần reading nhé. Cô đi vào bài tập thứ nhất, đó là choose the best option A, B or C. Chúng ta sẽ chọn các cái phương án đúng cho các câu trả lời sau. The alarm goes off at 4:30 là chuông báo thức kêu vào lúc 4:30. Như vậy lúc nãy chúng ta cũng đã quan sát cái phần reading, và trong sách chúng ta cũng có rất là rõ đúng không ạ? Từng câu một của người ta đọc như thế nào, và cô cũng đã
Trong cái phần tape script thì cô cũng đã ghi từng câu một rồi, chúng ta phải đọc lại và chúng ta tìm đúng cái thông tin này. Và trong bài chúng ta thấy là thông tin 4 giờ 30 là đúng không nhỉ? At 4:30. Oh yeah, yes. So that is correct. But the verb we should use here is to ring. Người ta bảo động từ goes off trùng nghĩa với động từ nào? Chúng ta thấy đây là nó trùng với động từ to ring. Ring tức là kêu và đổ chuông, đúng không? Câu số 2, it takes me 45 minutes to get ready. Và người ta yêu cầu chúng ta tìm động từ takes cùng trùng nghĩa với động từ nào? Như vậy câu thứ nhất, câu thứ hai chúng ta dịch là gì ạ? Tôi mất 45 phút để chuẩn bị. Mất 45 phút tức là cái khoảng thời gian mà chúng tôi cần chuẩn bị. Như vậy là chúng ta sẽ chọn động từ nào đây ạ? To get ready. Không nhầm một chút, đây không phải to take nữa. Và người ta yêu cầu là chúng ta tìm cụm từ trùng nghĩa với to get ready. I'm sorry, to get ready that means to prepare, chuẩn bị, đúng không? Chuẩn bị. And number 3, we chat about our work. Và cái từ chat ở đây chúng ta sẽ phải tìm một cụm từ tương ứng. Đây cô có để màu vàng hơi mờ một chút có gạch chân. To chat that means to talk something with your friend. Okay, we cannot use learn. Chat không phải là học, chat không phải là discuss. So it means we talk in a friendly way. Chúng ta nói chuyện với nhau, thường là bạn bè. Giờ nghỉ chúng ta chat about something. Okay. Number 4, cụm từ contented trùng nghĩa với cụm từ nào? We are contented with what we do. Chúng tôi rất là gì đó với những gì mình làm. Đúng không? Ở đây trong cái phần từ vựng cô cũng đã giải thích rồi. Contented means to be happy or satisfied. Đúng không? Như vậy chúng ta thấy không phải disappointed, không phải này. Interested in cũng không phải. Như vậy đây sẽ chọn là satisfied, là mình hài lòng, mình vui với những cái gì mà mình vừa mới làm. Đúng không? Như vậy đấy là task number 1. We come to task 2. Chúng ta chuyển sang task number 2. Answer the following questions. Trong cái phần này là chúng ta sẽ phải trả lời một số cái câu hỏi trong sách giáo khoa. Khi học cái khóa học cơ bản 10 thì cô yêu cầu là các bạn sẽ có sách giáo khoa ngay từ đầu. Với mỗi một phần thì cô đều bán theo các cái sườn ở trong sách, cho nên là các bạn sẽ theo dõi ở trong sách. Phần task 2 là chúng ta sẽ trả lời các câu hỏi ở trong sách. Câu hỏi thứ nhất là người ta hỏi gì ạ? What is Mr. V's occupation? Occupation là danh từ chỉ nghề nghiệp. Occupation. Thông thường là mình thấy mình hay hỏi là what is your job? What do you do? What is your job? Còn cái occupation cũng thế, cũng là nghề nghiệp. Nó bằng với job. Nhưng mà trong cái English for formal English thì người ta sẽ dùng từ occupation. Trong các cái mẫu đơn thì người ta dùng occupation, không dùng job. Okay. So number 1 they ask what is Mr. V's occupation, là ông V ông làm nghề gì, đúng không? Number 2, what time does he get up and what does he do after that? Là mấy giờ ông ấy thức dậy và sau đó thì ông ta làm gì? Đây là những câu hỏi rất là cơ bản. Cô sẽ dịch một loạt các câu hỏi ra, sau đó cô sẽ đưa câu trả lời gợi ý cho các bạn. Number 3, what does he do in the morning? Là buổi sáng thì ông ta làm gì? Number 4, what do Mr. V and his wife do in the afternoon? Là ông V và vợ của ông ấy làm gì vào buổi chiều? And number 5, are they happy with their lives or not? And why? Là họ có hạnh phúc với cuộc sống của họ không? Và tại sao? Lý do tại sao? Và cô sẽ đưa cho chúng ta một số cái câu trả lời và chúng ta có thể dựa vào đây. Đây là các câu trả lời ngắn. Number 1, we can say he's a farmer. Anh ta là nông dân, đúng không? Hoặc là từ trong bài ta dùng là peasant. He's a peasant. Okay? And what time does he get up? Anh ta dậy lúc mấy giờ? Câu trả lời là gì? He gets up at 4:30 and then goes down to the kitchen to boil some water for his morning tea. Là anh ta dậy 4 giờ 30 này, sau đó đi xuống bếp và đun nước để pha trà buổi sáng. Number 2, what does he do in the morning? Làm gì buổi sáng? Thì anh ta plows and harrow his plot of land, drinks tea with his fellow peasants, and smoke local tobacco during his break. Đúng không ạ? Là anh ta cày bừa cái mảnh đất này, sau đó uống trà này với những cái người nông dân cùng hội cùng thuyền đấy, đúng không ạ? Và hút thuốc, có động từ S này. Smoke local tobacco là hút thuốc gì nhỉ? Thuốc lào. Và giờ nghỉ, đúng không ạ? What do Mr. V and his wife do? Hai người đấy làm nghề gì? Làm gì vào buổi chiều? Như vậy chúng ta thay, không cần phải nói lại là Mr. and Mrs. V nữa, mà chúng ta dùng là they go to the field again. Họ lại ra đồng để làm việc, đúng không ạ? And are they happy? Họ có vui với cuộc sống của họ không? Yes, they are happy.
Và trong cái lý do ở đây nó đọc ở trong bài ta đưa ra là because they love working and they love their children, bởi vì họ rất là yêu công việc của họ và họ cũng yêu con cái của họ nữa, bởi vì là công việc thì mình sẽ kiếm ra tiền để nuôi sống cho gia đình và con cái, đúng không ạ? Như vậy là 5 câu hỏi và 5 câu trả lời cô đã giúp các bạn trả lời. Chúng ta chú ý là khi trả lời với chủ ngữ là he thì tất cả các động từ ở đây chúng ta không được quên s, gets up, đúng không ạ? Plows, and harrows, and drinks, and smokes. Đấy, tất cả những cái đó chúng ta phải chia, bởi vì he thì bao giờ cũng có s, còn they thì không có I with they để quên này. Đó là cái lỗi cơ bản nhất. Nhiều khi là chúng ta biết cách trả lời nhưng mà mình quên những cái này đi thì nó sẽ bị trừ điểm. Và hầu như là các phần reading thì người ta cho rất sát điểm, ví dụ 0,1, 0,2 điểm một câu, thì nếu chúng ta sai cái này là người ta không tính điểm cả câu đó. Okay, so we move on to text number 3. Text 3. We move to task number 3. Chúng ta chuyển đến phần bài tập số 3. Scan the passage and make a brief note. Chúng ta sẽ phải đọc kỹ cái bài reading vừa rồi và chúng ta sẽ phải đưa ra brief notes, tức là mình sẽ take notes lại, mình sẽ ghi chú lại những cái nét cơ bản. Và trong sách là người ta có một cái text, một cái bảng, đúng không ạ? Người ta yêu cầu chúng ta điền vào. Ví dụ in the morning buổi sáng, in the afternoon buổi trưa, và after dinner là sau bữa tối. Và có các cái người ta yêu cầu chúng ta phải take notes, thì ở đây cô đã giúp chúng ta làm cái việc là scan kỹ từng cái reading đó, và các cái mốc thời gian ở đây trong bài, mỗi một cái mốc thời gian như thế này thì tương ứng với một cái hoạt động của Mr. V và Mrs. V làm gì, đúng không ạ? Mốc 6 giờ 30, như vậy chúng ta sẽ nốt lại ở trong sách nhé. Trong sách cô lấy cái này trong sách ra, cô lấy cái phần bảng này ra, còn cái thông tin là cô đã điền vào rồi, đúng không ạ? Như vậy từ 4 giờ 30 nó thấy một loạt các hành động như là gì? Get up, go down to the kitchen, borrow water. Thì cái này là câu thứ nhất mà lúc nãy chúng ta trả lời, đúng không ạ? Sau đó 5 giờ 15 đó là leave the house, là rời khỏi nhà. 5:30, 5 giờ 30, arrives in the field, plows and harrows the plot of land, đúng không ạ? Đến cánh đồng này, cày bừa cái mảnh ruộng đó, đúng không ạ? 7:45, 7 giờ 45, takes a short rest, nghỉ trưa. 10:30 goes home, 10 giờ đi về nhà. 11:30 has lunch with his family. 10 rưỡi là gì ạ? 11 rưỡi là ăn trưa của gia đình. 2 giờ 30 vào buổi chiều này, Mr. and Mrs. Stewart go to the field again. Hai ông bà lại đi đến ra ruộng tiếp. Repair the bank, sửa cái phần bờ sông, đúng không ạ? And Mr. V pumps water into the plot of land. Ông V thì xả nước ở cái ruộng, và Mrs. Stewart does the transplanting. Còn cô Tuyết thì là cấy lúa, đúng không ạ? At 6 they finish work, và lúc 6 giờ thì họ hoàn thành công việc. And at 7 they have dinner, và 7 giờ họ ăn tối, đúng không ạ? After dinner they watch TV, go to bed, sometimes visit neighbors and check with them. Buổi tối sau bữa ăn tối thì là họ xem TV này, go to bed, đi ngủ này. Thỉnh thoảng thì thăm các cái neighbors nữa, thăm hàng xóm và trò chuyện với họ. Đó, như vậy là cô đã giúp chúng ta take notes lại toàn bộ một cái bài reading rất là dài, nhưng khi mà chúng ta biết cách notes như thế này thì ít nữa chúng ta sẽ phải kể lại, hoặc là sau khi một cái đoạn reading người ta yêu cầu chúng ta summary lại, chúng ta phải là tóm tắt lại và đưa ra các cái thông tin chính, thì đây cũng là một cái động tác rất là quan trọng để chúng ta có thể nhớ hết các cái chi tiết và sự kiện, đúng không ạ? Như vậy là cái task 3 là xong, cô đã giúp chúng ta trả lời xong cái task number 3. Và cái phần after you read là sau khi đọc thì người ta yêu cầu là gì ạ? Work in groups, talk about Mr. V and Mrs. Tuyết daily routine. Cái từ routine này cô đã giải thích ngay từ đầu video rồi, đúng không ạ? Routine là cái hành động mà chúng ta làm thường xuyên, các công việc làm thường xuyên hàng ngày, như là dậy này, mặc quần áo, ăn sáng, đi làm, vân vân. Routine. Okay. Người ta bảo chúng ta sẽ phải hoạt động theo nhóm và kể lại các cái hoạt động hàng ngày của ông Vi và bà Tuyết này như thế nào. Đúng không ạ? Một bạn hỏi và một bạn trả lời. Có thể là chúng ta sẽ hỏi là gì? What does Mr. V do at 4:30? Đúng không ạ? Ông Vi làm gì vào lúc 4 giờ 30? He gets up. Đấy, đây là có thể, nếu chúng ta làm theo hai người, một bạn hỏi, một bạn trả lời, chúng ta có thể hoàn toàn dựa vào cái bảng phía trước của cô, đúng không ạ? Đây, what does he do? What does Mr. V do at 4:30? Đúng không ạ? Thì mình trả lời luôn, Mr. V gets up và goes down the kitchen, vân vân, đúng không ạ? Sau đó bạn sẽ hỏi tiếp là gì? What does he do at 5:15? Đúng không ạ? Anh ta làm gì vào lúc 5 giờ 15? Như vậy vì cơ bản là chúng ta chỉ thay cái mốc thời gian đi thôi, đúng không ạ? Thay mốc thời gian đi thôi, và câu trả lời thì cô đã chưa sẵn rồi. Như vậy là một cái động tác summary của chúng ta lại là mình vừa làm được cái phần task filling in the blank là điền vào bảng,
và mình vừa làm được cái phần talking, tức là mình phần nói ở phía sau. Hoặc có hai cách thứ hai là nếu như cô giáo bắt chúng ta là kể lại thì chúng ta có thể cũng dựa vào đây để kể, không phải hỏi và trả lời mà chỉ kể thôi, đúng không ạ? Mình kể là gì? In the morning at 4:30, Mr. V gets up, goes down to the kitchen, boils water for tea, drinks tea, has quick breakfast, leads the buffalo to the field. And then at 5:30, 5:15, he leaves the house, đúng không? Vào lúc 5:15 là anh ta rời khỏi nhà, vân vân. Đến cuối cùng là gì? After dinner. After dinner ở đây là cô không chia toàn bộ cái phần này, là cô không chia s ở động từ bắt đầu từ 2:30, không chia động từ s, bởi vì là cái phần này là cả hai người ta làm, hai người cùng làm thì mình không chia s nữa, chỉ một người thôi thì chúng ta chia s. Như vậy toàn bộ từ 4:30 cho đến 11:30 là người ta hỏi về Mr. V, đúng không ạ? Còn từ 2:30 đến hết phần này là chúng ta nói về cả hai người, đúng không ạ? Như vậy chúng ta sẽ kể dựa vào mốc thời gian kể lại các cái công việc. Và cuối cùng chúng ta có thể nói là gì? After dinner, they, hai người mà, đúng không ạ? Từ đây trở đi là they này, they watch TV, go to bed, sometimes visit neighbors and chat with them. Okay, so that is all for maybe Mr. V and Mrs. Tuyet's daily routine. Sau đó chúng ta kết lại một câu là đó là tất cả những cái việc mà cô Tuyết và ông V thường làm trong một ngày của họ. Đấy, như vậy là summarize and talk about their daily routine. Như vậy cô đã vừa hướng dẫn cho chúng ta toàn bộ các cái activities của phần reading lesson number 1 in Unit 1, A Day in the Life of. Hy vọng là chúng ta sẽ có một cái nhìn tổng thể về cái bài reading này, cũng như chắt lọc tất cả các cấu trúc và từ mới để học. Và sau mỗi một cái video này thì chúng ta sẽ thường là sẽ học từ mới và nhớ reading. Bao giờ sau reading một cái gì đó chúng ta cũng phải nhớ cho cô, không nhớ hết thì cũng phải nhớ được một vài cái chi tiết ngắn về cái đoạn reading đó để chúng ta cải thiện cái memory, increase the way we learn vocabulary and train your brain so that it can work with longer texts later. Okay? Chúng ta sẽ học cách summarize và ghi nhớ, đó là một cách chúng ta rèn luyện cho cái trí nhớ của mình. So it is the end of this unit. And please study hard at home and see you very soon in lesson number 2. Thank you and bye for now.